Quốc sư Diên Khang rốt cuộc cũng lộ diện. Lúc này, y thê thảm đến mức nào, Tầm Mục muốn lôi kéo Diên Phong Đế cùng vợ chồng quốc sư gia nhập Thiên Thánh giáo, ba người sẽ có phản ứng ra sao? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ngay bây giờ hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 96 Mục Thần Ký các bạn nhé. Ở cuối tập trước, sau khi dò hỏi được hành tung của quốc sư, Tầm Mục liền lập tức đưa Diên Phong Đế đi tìm kiếm. Hai người cưỡi Long Kỳ Lân, phi bôn suốt 2 ngày, cuối cùng dừng chân tại một sơn cốc ẩn chứa hồ thần huyết. Mới thấy quốc sư cùng người vợ đang mang thai đang ở ẩn tại đây. Diên Phong Đế vốn định tiến lên khương sư vấn tội, nhưng thấy quốc sư cũng bị thương nặng, ông không kìm được nước mắt tuôn rơi, thẳng thắn hỏi đối phương sao đến nông nỗi này. Quốc sư bộc bạch rằng trước đó khi đi điều tra nguồn gốc thiên tai, ông đã đụng độ vị thần tay cầm hồ lô giải phóng thiên tai. Trận chiến qua đi, đối phương chỉ bị thương nhẹ, còn ông lại chấn thương nặng hơn, cộng thêm việc phu nhân đang mang thai nên đành phải ẩn cư ở nơi này. Tầm Mục sau khi kiểm tra thương thế của quốc sư liền cho y biết trong vết thương có ẩn chứa thần ý, bản thân không thể chữa tận gốc, phải cần dược sư ra tay mới có thể hóa giải triệt để. Nói rồi, hắn liền lấy ra kiếm hoàn mà lão Câm tặng, dẫn động uy năng của thần huyết trong hồ, tiêu trừ một phần thần thông tàn lưu ở vết thương do thần gây ra, đồng thời bôi thêm nước dãi của Long Kỳ Lân mới có thể cầm được huyết. Xử lý xong vết thương, Tầm Mục vạch ra cho Diên Phong Đế và quốc sư hai con đường, một là đến Đại Khư yên tâm chữa trị, hai là mạo hiểm trở về kinh thành. Diên Phong Đế cùng quốc sư nhìn nhau một cái, đồng thanh lựa chọn trở về kinh thành. Để che mắt thiên hạ, Tầm Mục cải trang vợ chồng quốc sư thành dáng vẻ đạo sĩ và đạo cô, còn thuận thế khuyên ba người gia nhập Thiên Thánh giáo, hứa hẹn chức vị cao, bảo rằng giờ gia nhập giáo phái thì vị trí còn cao, đợi đến khi phế hẳn không cứu được nữa thì chỉ làm được phó huynh chủ thôi. Diên Phong Đế và quốc sư ban đầu thoái thác, bảo muốn làm thì phải làm giáo chủ, nhưng họ không ngờ Tầm Mục lại thực sự có ý định nhường ngôi, lập tức nghẹn lời không dám đáp tiếp. Quốc sư phu nhân phải ra mặt giảng hòa, cuối cùng gia nhập giáo phái làm Tú Đường hương chủ để giải tỏa bầu không khí gượng gạo. Sau đó, quốc sư phụ thân phân tích cục diện cho quốc sư thấy, trở về kinh thành, chỗ dựa duy nhất của họ chỉ có Thiên Thánh giáo, đã mất lực lượng của người ta thì tự nhiên phải cho người ta lý do để an tâm. Quốc sư suy ngẫm hồi lâu, chủ động tìm Tầm Mục, đồng ý gia nhập giáo phái làm đệ tứ Thiên Vương, nhưng tuyệt đối không cho phép Diên Phong Đế có bất kỳ dính dáng nào với Thiên Thánh giáo. Sau khi thu nhận vợ chồng quốc sư vào Thiên Ma giáo, cả đoàn tiếp tục lên đường. Trong lúc di chuyển, Tầm Mục cũng truyền thụ bá thể Tam Đan công cho quốc sư để giúp ông hồi phục nguyên khí. Khi đến Khâm Châu, qua sự chữa trị của Tầm Mục, thương thế hồn phách của Diên Phong Đế và ngoại thương của quốc sư đều đã bình phục. Tuy nhiên, thần thông tàn lưu sâu trong cơ thể quốc sư vẫn chưa thể diệt trừ. Hai đại cường giả mạnh nhất Diên Khang lúc này đều biến thành những kẻ ốm yếu cần Tầm Mục chăm sóc. Trên đường đi, Tầm Mục ngày đêm diễn luyện hai thức kiếm pháp mà thôn trưởng truyền thụ, muốn dung hợp vào chiêu thức kiếm cơ bản do quốc sư khai sáng. Quốc sư nhìn thấu tâm tư của hắn, ông bèn dùng cành cây làm kiếm để múa chiêu, chỉ điểm cho Tầm Mục. Tầm Mục kế thừa y bát của Tô Mặc Già, kiếm pháp của thôn trưởng ẩn chứa nội bi thương mất nước, kiếm pháp của quốc sư lại dọc ngang khai phá. Sự chỉ điểm từ hai con đường khác nhau giúp Tầm Mục lĩnh ngộ về kiếm ngày càng thâm sâu, chỉ còn thiếu một bước là có thể bước vào cảnh giới tiểu tông sư. Diên Phong Đế thấy tư chất của Tầm Mục kinh người, bèn dốc hết vốn liếng truyền thụ công pháp truyền thừa của hoàng thất là Cửu Long Đế Vương công. Công pháp này lấy biến hóa làm cốt lõi, có thể diễn hóa muôn vàn thần thông phong, lôi, thủy, hỏa. Tầm Mục vừa bắt tay vào luyện đã dung hợp khí Cửu Long với nguyên khí bản thân, điều khiển như ý, biến hóa theo tâm, khiến Diên Phong Đế và quốc sư nhìn mà sững sờ kinh ngạc. Chỉ còn cách kinh thành 3 ngày đường, vừa hay cũng còn đúng 3 ngày nữa là đến lễ đăng cơ của thái tử. Kiếm Đường đến báo tin, mọi việc đã chuẩn bị thỏa đáng. Tầm Mục kinh nghị nói, Đại Lôi Âm tự và đạo môn hạ sát được một hoàng đế thì Thiên Thánh giáo cũng có thể làm được, nếu không sao có thể làm đệ nhất thánh địa ma đạo. Quốc sư Diên Khang nhíu mày hỏi, ngươi định làm gì? Tầm Mục thản nhiên đáp, vào thành trảm long. Kinh thành mỗi lúc một gần, thám tử trên đường cũng xuất hiện mỗi lúc một nhiều. Mặc dù bên ngoài thiên tai nhân họa liên miên, thế nhưng những nơi càng giáp với kinh thành thì lại càng náo nhiệt, vui tươi như thường. Lụa đỏ thậm chí còn được treo thắt rực rỡ trên rất nhiều cây cối. Bên cạnh đó, trên đường cũng có vô số sứ đoàn nước ngoài đang đổ nước tiến về kinh thành. Sự kiện Tân Hoàng đăng cơ đương nhiên không phải chuyện nhỏ. Đặc biệt hơn, vị Tân Hoàng của triều đình mới này dù chưa chính thức lên ngôi nhưng đã thể hiện những điểm hoàn toàn khác biệt so với tiền triều. Tân Hoàng đối xử vô cùng thân thiện với nước ngoài và sẵn sàng đồng ý kết tình bang giao với các nước lân cận. Bởi lẽ, trong thời kỳ của tiền triều, quốc sư Diên Khang vốn là người thích dùng binh, ông từng thôn tính mấy chục quốc gia, đánh cho những nước lớn xung quanh phải tơi bời, chiếm lĩnh lãnh thổ hoặc ép đối phương phải xưng thần tín cống. Hành vi đó quả thực vô cùng ngông cuồng và hống hách. Cho đến trước khi quốc sư Diên Khang dẫn quân đánh Đại Khư, thời điểm mà quốc lực Diên Khang quốc đạt đến đỉnh cao khi đồng thời khai chiến với cả 5 nước lớn, thì ông bất ngờ bị hành thích. Chính vì sự cố đó, con đường mở rộng lãnh thổ của Diên Khang quốc mới tạm thời khựng lại. Trái ngược hoàn toàn, Tân Hoàng của triều đình mới lại tỏ ra nho nhã, ôn hòa và rất lễ độ. Hắn không chỉ đối xử tốt với các tông phái trong nước mà còn vô cùng hòa nhã với sứ giả ngoại quốc. Chẳng những sẵn sàng trả lại những lãnh thổ mà quốc sư đánh chiếm cho các quốc gia xung quanh, hắn lại còn hứa hẹn sẽ bồi thường và khôi phục quan hệ hữu nghị. Đặc biệt,
Quy tắc bắt các nước khác phải xưng thần với Duyên Khang cũng bị Tân Hoàng phế bỏ. Vì thế, các nước vô cùng vui mừng, không tiếc lời ca ngợi Tân Hoàng Linh Ngọc Hạ là vị minh quân hiếm có suốt 1.500 năm qua của Duyên Khang Quốc. Chưa dừng lại ở đó, Tân Hoàng dù chưa đăng cơ nhưng đã rộng mở lời mời nhân sĩ khắp các tông phái đến tham dự đại lễ. Thậm chí, có người còn đồn rằng Tân Hoàng dự định sẽ hạ chiếu thỉnh tội trước thiên hạ ngay trong ngày đăng cơ. Hắn chuẩn bị đứng ra nhận toàn bộ những tội lỗi do Duyên Khang Quốc gây ra trong những năm cải cách gần đây, thỉnh tội với trời xanh, mong trời giáng tội xuống bản thân mình để tha cho người dân Duyên Khang. Sau khi nghe tin, Tầm Mục không khỏi cảm thán, chiêu này thật lợi hại. Hắn khen ngợi không ngớt, đồng thời quay sang nói với quốc sư và hoàng đế, các người cải cách suốt 200 năm, trải qua biết bao vất vả, gian lao để thay đổi quan niệm của người đời, thúc đẩy đạo pháp thần thông tiến bộ. Các người đã phải chịu đựng biết bao tiếng ác, phí tổn không biết bao nhiêu tâm huyết và đã có vô số người phải hy sinh, đổ huyết mới biến Duyên Khang Quốc được như ngày hôm nay. Vậy mà Tân Hoàng chỉ với một chiếu chỉ thịnh tội đã phủ định toàn bộ khó khăn vất vả cùng sự hy sinh của vô số tướng sĩ trong 200 năm qua. Chiêu này quả thực rất lợi hại. Duyên Phong Đế hậm hực, trong lồng ngực cảm thấy đau đớn vô cùng. Ông muốn khóc mà không thể khóc, nghẹn ngào thốt lên: Ngọc Hạ, con trai ngoan của trẫm, nhát đao này của con đâm thẳng vào tim ta rồi. Sắc mặt quốc sư Duyên Khang vẫn bình tĩnh, không chút dao động. Ông lên tiếng: chỉ cần vào tới kinh thành, ta mất vài ngày để liên hệ với bộ hạ cũ, thì đại thần trong triều đã có tới 7-8 phần ủng hộ bệ hạ. Cùng với việc trong 9 long mạch hiện có long vệ cấm quân, chúng ta lúc nào cũng có thể công chiếm kinh thành. Tuy nhiên, vấn đề duy nhất bây giờ là ở phủ các vương công đại thần đang có vô số hòa thượng, đạo sĩ của Đại Lôi Âm Tự và đạo môn lấy danh nghĩa hóa duyên để giám sát. Tần giáo chủ, ta cần ngươi dùng thế lực của Thiên Ma giáo để đưa ta vào thành gặp bọn họ. Thế nhưng Tầm Mục lại lắc đầu đáp, không cần phải phiền phức như vậy. Quốc sư Duyên Khang hơi sững người, Tầm Mục giải thích tiếp, thế lực của Đại Lôi Âm Tự và đạo môn quá phân tán, muốn khống chế toàn diện thì thực ra chỗ nào cũng là sơ hở. Đến đây thì cũng hết tập 96 Mục Thần Ký. Nếu tò mò diễn biến tập tiếp theo, các bạn có thể theo dõi trên kênh YouTube Review 5 phút Pro. Mình đã review đến tập 102 rồi nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.